Mỹ dưới thời của Tổng thống Donald Trump đã quyết định tung một cú đấm thuế rất mạnh, 36% thuế quan lên tất cả hàng hóa xuất khẩu từ Campuchia, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2025. Liệu đây chỉ là một chính sách kinh tế đơn thuần hay là một nước đi trong ván cờ địa chính trị phức tạp giữa Mỹ và Trung Quốc? Và quan trọng hơn, cú sốc thuế quan này sẽ thay đổi Campuchia như thế nào? Từ những nhà máy may mặc ở Phnom Penh đến những ngôi làng nghèo ở vùng nông thôn. Để các bạn hình dung rõ hơn, hãy quay lại thời điểm đầu tháng 7. Nhà Trắng công bố một bức thư từ Tổng thống Donald Trump tuyên bố rằng từ ngày 1 tháng 8 năm 2025, mọi hàng hóa từ Campuchia xuất sang Mỹ sẽ chịu mức thuế 36%. Không chỉ vài mặt hàng mà tất cả mọi thứ, từ áo thun, quần jean, giày dép đến túi xách, những thứ mà Campuchia xuất khẩu sang Mỹ, tất cả đều là mức thuế ấy. Chưa dừng lại ở đó, Mỹ còn cảnh báo sẽ áp thuế cao hơn nữa, thậm chí là siêu cao với những hàng hóa được trung chuyển sang Campuchia để trốn thuế vào thị trường Mỹ. Nhưng tại sao Mỹ lại làm như vậy và Campuchia, một quốc gia nhỏ cả về diện tích, dân số và kinh tế, sẽ phải đối mặt với những điều gì? Trước khi đi vào những câu chuyện phức tạp, chúng ta cần phải hiểu rõ mức thuế 36% này nghĩa là gì. Vì con số thì nghe có vẻ hơi trừu tượng nên cần những ví dụ minh họa để chúng ta dễ hình dung. Hãy hình dung thế này, Campuchia sản xuất một chiếc áo thun và bán sang Mỹ với giá 10 đô. Bình thường, chiếc áo này có thể được miễn thuế hoặc chỉ chịu thuế rất thấp nhờ những ưu đãi thương mại mà Mỹ dành cho những nước đang phát triển như Campuchia. Nhưng với mức thuế 36%, Campuchia giờ phải nộp thêm 3,6 đô la Mỹ cho mỗi chiếc áo. Điều này làm cho giá áo tăng lên từ 10 đô la Mỹ thành gần 14 đô la Mỹ. Người mua ở Mỹ, ở các chuỗi siêu thị lớn, họ sẽ nhìn thấy giá áo từ Campuchia tăng và họ đơn giản nghĩ như thế này. Áo đắt như vậy thì hãy chuyển qua mua hàng của Việt Nam, của Bangladesh hay Indonesia cho nó rẻ. Kết quả, đơn hàng từ Campuchia giảm, những nhà máy mất hợp đồng, công nhân mất việc và cả nền kinh tế Campuchia bị rung lắc dữ dội. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở một chiếc áo. Campuchia đã xuất khẩu sang Mỹ tới khoảng 10 tỷ đô la Mỹ hàng hóa mỗi năm và Mỹ là đối tác thương mại lớn thứ hai của nước này chỉ sau Trung Quốc. Campuchia thì xuất sang Mỹ khoảng 10 tỷ đô nhưng chỉ nhập về từ Mỹ chưa đầy 500 triệu đô. Điều này có nghĩa là Campuchia đang phụ thuộc rất lớn vào thị trường Mỹ, nhất là những ngành như là may mặc, giày dép, hàng hóa và du lịch. Mức thuế 36% áp lên tất cả mặt hàng này giống như một cơn bão lớn. Và cơn bão này đe dọa sẽ cuốn trôi đi nền kinh tế của Campuchia. Điều đáng chú ý, mức thuế 36% này không phải là ý tưởng gì mới mẻ cả. Trước đó, Mỹ từng đe dọa áp thuế 49% lên Campuchia, một con số khủng khiếp, gần như có thể xóa sổ ngành xuất khẩu của nước này. 49% nghĩa là gần một nửa giá trị hàng hóa bị cắt đi để mà nộp thuế. Sau nhiều vòng đàm phán căng thẳng, Campuchia đã thuyết phục được Mỹ giảm mức thuế xuống còn 36%. Còn ở Việt Nam chúng ta thì chúng ta có mức là 20% và là một trong những quốc gia sớm nhất trên thế giới đạt được đàm phán với Mỹ, còn các nước khác thì đều nhận thư. Truyền thông Campuchia đã đồng loạt đưa tin về mức thuế 36% của nước mình, gọi đây là một chiến thắng lớn của Campuchia. Nhưng mà mình tự hỏi, 36% có thực sự là chiến thắng hay không? Hay đây chỉ là một liều thuốc giảm đau tạm thời trước khi Campuchia đối mặt với những thử thách lớn hơn? Để trả lời, chúng ta cần nhìn vào lý do sâu xa khiến Mỹ phải hành động như vậy. Bây giờ, hãy quan sát một chút để nhìn vào một bức bản đồ. Mức thuế 36% không chỉ là chuyện kinh tế đơn thuần, mà là một nước đi trong cuộc chiến địa chính trị giữa Mỹ và Trung Quốc. Đây là Campuchia, họ không giáp Mỹ, không giáp Trung Quốc. Họ là một quốc gia nhỏ với dân số chưa đầy 20 triệu người, nhưng lại đang nằm giữa làn ranh của hai gã khổng lồ, Mỹ và Trung Quốc. Hãy bắt đầu với lý do đầu tiên, và đây là một trong những nguyên nhân lớn nhất khiến Campuchia bị áp thuế cao. Campuchia bị Mỹ coi là cửa sau để Trung Quốc lách thuế. Có thể bạn đã nghe về cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung bắt đầu từ năm 2018 cũng dưới thời ông Donald Trump. Khi đó Mỹ đã áp thuế cao lên hàng hóa Trung Quốc, điện thoại, laptop, quần áo. Và để tránh thuế, nhiều công ty Trung Quốc đã nghĩ ra một chiêu rất thông minh. Thay vì xuất trực tiếp từ Trung Quốc sang Mỹ, họ chuyển các nhà máy sang những nước như là Việt Nam và Campuchia. Tại đây họ sản xuất hàng hóa, dán mác Made in Cambodia rồi xuất sang Mỹ với thuế suất thấp hơn, thậm chí gần như bằng không nhờ các ưu đãi thương mại. Campuchia với chi phí lao động rất thấp, cơ sở hạ tầng đang phát triển và đang được đầu tư bởi chính Trung Quốc, trở thành điểm đến lý tưởng cho những công ty này. Ông Donald Trump và đội ngũ của ông nhận ra rằng
Nhiều hàng hóa sản xuất từ Campuchia nhưng thực chất chỉ là sản phẩm của Trung Quốc, chỉ được lắp ráp hoặc đóng gói ở Campuchia mà thôi. Và mức thuế 36% này vì vậy không chỉ nhắm vào Campuchia mà là một cách để cảnh cáo Trung Quốc hoặc một nước nào đó đang muốn sử dụng Campuchia thành một nơi để đóng hàng mà thôi. Nói cách khác, Mỹ đang cố gắng đóng chặt cánh cửa mà Trung Quốc đã mở ra để lách luật. Đó là lý do đầu tiên khiến Campuchia bị áp thuế nặng. Lý do thứ hai thì liên quan đến chính trị nhiều hơn. Campuchia đã bị Mỹ để mắt vì mối quan hệ quá thân thiết với Trung Quốc. Dưới thời của cựu Thủ tướng Hun Sen và ngày nay là con trai ông, Thủ tướng Hun Manet, Campuchia trở thành người bạn số 1 của Trung Quốc ở Đông Nam Á. Trung Quốc là nhà đầu tư lớn nhất vào Campuchia, với hàng tỷ đô đổ vào những dự án cơ sở hạ tầng, những khu kinh tế đặc biệt và những công trình thuộc sáng kiến vành đai và con đường. Hãy nhìn vào thành phố Sihanoukville để thấy rõ điều này. Chỉ trong một thập kỷ, Sihanoukville đã biến từ một thị trấn yên bình trở thành một thủ phủ đầu tư của Trung Quốc, với những sòng bạc, khách sạn và khu kinh tế đặc biệt mọc lên như nấm. Khu kinh tế đặc biệt Sihanoukville là nơi hàng chục công ty Trung Quốc đặt nhà máy, sản xuất từ áo quần đến linh kiện điện tử. Nhưng không phải tất cả đều màu hồng. Khu vực này bị cáo buộc gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, cưỡng chế đất đai của người dân và duy trì điều kiện lao động tồi tệ cho công nhân. Chưa hết, Mỹ còn nghi ngờ Campuchia đang cho phép Trung Quốc sử dụng các cơ sở quân sự để mở rộng ảnh hưởng. Một ví dụ điển hình là cảng Rim, nơi có tin đồn rằng Trung Quốc đang tài trợ xây dựng một căn cứ hải quân. Dù Campuchia liên tục phủ nhận, Mỹ và những đồng minh như Úc và Nhật vẫn cho rằng đây là dấu hiệu Trung Quốc đang dùng Campuchia như một bàn đạp chiến lược. Và thế là trong mắt người Mỹ, mối quan hệ thân thiết giữa Trung Quốc và Campuchia trở thành một điều khiến người Mỹ lo lắng. Và mức thuế 36% giống như một cách để nhắc nhở Campuchia vì đã đứng quá gần Trung Quốc. Nói một cách đơn giản hơn, Mỹ đang gửi đi thông điệp: nếu các bạn chọn Trung Quốc, bạn sẽ phải trả giá bằng kinh tế. Và lý do thứ ba mà Mỹ áp thuế cao lên Campuchia liên quan đến chính sách nội bộ của nước Mỹ, cụ thể là triết lý nước Mỹ trên hết của Tổng thống Donald Trump. Có thể bạn đã nghe về việc ông Donald Trump muốn bảo vệ công dân Mỹ, đưa các nhà máy trở lại Mỹ và xóa bỏ thâm hụt thương mại với các nước khác. Mức thuế 36% lên Campuchia không phải là một trường hợp cá biệt mà là một trường hợp mà nước Mỹ muốn đánh thuế cả thế giới. Với Campuchia, thâm hụt thương mại của Mỹ là gần 10 tỷ đô và Mỹ muốn cân bằng điều này. Bây giờ hãy chuyển đến phần quan trọng hơn. Mức thuế 36% này sẽ thay đổi Campuchia như thế nào? Đây không phải là những con số đơn thuần trên giấy mà là câu chuyện về hàng triệu con người, từ những người công nhân may mặc cho đến những người nông dân và đến những nhà lãnh đạo đang ngồi ở Phnom Penh. Campuchia là một quốc gia phụ thuộc nặng nề vào xuất khẩu sang Mỹ. Ngành may mặc, giày dép và hàng du lịch là xương sống của kinh tế, đóng góp khoảng 1/3 giá trị xuất khẩu sang Mỹ. Ước tính mức thuế 36% có thể gây thiệt hại lên đến cả 7 tỷ đô cho ngành xuất khẩu của Campuchia trong những năm tới. Và đây là một con số rất đáng lo ngại. Điều này đặt những nhà máy ở Campuchia vào một tình thế cực kỳ nguy hiểm, hoặc giảm giá sản phẩm để cạnh tranh, nhưng giảm giá chắc chắn sẽ lỗ nặng, hoặc mất hợp đồng và đóng cửa. Một số nhà máy nhỏ ở ngoại ô Phnom Penh đã bắt đầu cắt giảm nhân sự, giảm ca làm việc hoặc thậm chí tuyên bố phá sản. Nhưng không chỉ ngành may mặc bị ảnh hưởng, những ngành phụ trợ như là vận tải, đóng gói và cung ứng nguyên liệu cũng bị liên lụy. Mức thuế 36% cũng đặt chính phủ Campuchia dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Hun Manet vào một tình thế cực kỳ khó khăn. Ông Hun Manet là người mới nhậm chức năm 2023 sau khi tiếp quản từ cha mình là cựu Thủ tướng Hun Sen, đang đối mặt với một bài kiểm tra cực lớn. Ông kêu gọi người dân hãy bình tĩnh và hứa sẽ tiếp tục đàm phán với Mỹ để giảm thuế. Nhưng trong lòng người dân thì không phải ai cũng lạc quan. Mức thuế 36% làm dấy lên những câu hỏi về chiến lược ngoại giao của Campuchia, đặc biệt là trong mối quan hệ với Trung Quốc. Liệu Campuchia có đủ khéo léo hay không? Vậy Campuchia sẽ đi về đâu sau cú sốc thuế quan này? Mức thuế này là một thử thách quá lớn, nhưng cũng là cơ hội để Campuchia nhìn lại chiến lược phát triển của mình. Sẽ có một vài kịch bản được vẽ ra với Campuchia. Kịch bản đầu tiên, và cũng là điều mà chính phủ Campuchia đang hướng tới, là tiếp tục đàm phán với Mỹ để giảm mức thuế xuống thấp hơn nữa. Rủi ro của kịch bản này là Campuchia có thể làm mất lòng Trung Quốc, nguồn thu lớn nhất của mình. Nhưng nếu thành công, nó sẽ giúp Campuchia giữ được thị trường Mỹ, cứu ngành xuất khẩu và tránh được những hậu quả kinh tế nghiêm trọng. Kịch bản thứ hai là Campuchia đang tìm cách giảm phụ thuộc vào Mỹ bằng cách xuất khẩu sang các thị trường khác như là châu Âu, Nhật, Hàn hoặc chính các nước hàng xóm ASEAN. Tuy nhiên, việc chuyển hướng không hề dễ dàng. Thị trường Mỹ đang chiếm 40% xuất khẩu của Campuchia và không một thị trường nào có thể thay thế ngay lập tức. Hơn nữa, các thị trường như là EU có yêu cầu khắt khe về chất lượng, môi trường và lao động, đòi hỏi Campuchia phải nâng cấp cơ sở sản xuất và cải thiện điều kiện làm việc, mà họ cũng cần rất nhiều thời gian để xây dựng lại đó thôi.
Kịch bản 3 là điều mà Mỹ đang khuyến khích các công ty của Campuchia hoặc công ty Trung Quốc tại Campuchia có thể tránh thuế bằng cách chuyển nhà máy sang Mỹ. Ý tưởng này nghe hấp dẫn vì nó hứa hẹn tạo việc làm cho người Mỹ và giúp Campuchia giữ được đơn hàng. Nhưng thực tế quả là quá điên rồ. Chi phí lao động của Mỹ cao gấp hàng chục lần so với Campuchia và không ai có thể làm ăn có lãi nếu chuyển nhà máy sang Mỹ. Kịch bản cuối cùng và cũng là hướng đi dài hạn là Campuchia sẽ tận dụng cú sốc này để đổi mới và đa dạng hóa nền kinh tế. Họ có thể học hỏi từ các nước láng giềng như Việt Nam, vốn đã đa dạng hóa xuất khẩu sang nhiều thị trường và phát triển các ngành công nghệ cao. Nhưng để làm được điều đó, họ cần cải cách giáo dục, nâng cao kỹ năng lao động và thu hút đầu tư từ những nước ngoài Trung Quốc. Đây là con đường dài, đầy thách thức, nhưng nếu thành công, nó sẽ giúp Campuchia giảm phụ thuộc vào thị trường duy nhất và đứng vững trước những cú sốc kinh tế. Hiện nay, Campuchia đang đứng trước một ngã rẽ lịch sử. Mức thuế 36% là một thử thách lớn, nhưng cũng là cơ hội để nước này nhìn lại và tìm hướng đi mới. Liệu họ có vượt qua được cơn bão này? Liệu họ sẽ tiếp tục phụ thuộc vào Trung Quốc hay tìm cách cân bằng giữa các siêu cường? Và Việt Nam, nước láng giềng từ Campuchia, một đất nước đã thành công trong việc đàm phán để giảm thuế với Mỹ, có thể mang đến cho Campuchia những bài học gì? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.